Dạ anh em, nay lên cho anh em cây 180 nha. Bao anh em là nguyên zin, lòng đại quyết tông là đẹp nha. Giật trợ lực nha anh em. Đây mặt tiền đây. Bơm tăng nhớt nè, chén khế gin nè. Đủ áo sống rồi nha anh em. Đấy là em gáp nó vô. Đây, giật hơi cho anh em nè.